Xin chào tất cả các bạn. Liệu bạn có muốn lấy lại vóc dáng thon gọn sau khi sinh? Liệu bạn có muốn trông mình thật là quyến rũ, đẹp đẽ, xinh đẹp trong ngày đi làm trở lại và mọi người khen mình là ồ, gái một con trông mòn con mắt, gái hai con, gái ba con trông cũng mòn con mắt. Liệu bạn có mong muốn điều đó? Tôi, Trần Thảo Vi, sáng lập viên và là giám đốc vận hành của công ty cổ phần chăm sóc bé và mẹ Care with Love, đã có kinh nghiệm chăm sóc cho hơn 35.000 mẹ bầu, mẹ sau khi sinh và bé sơ sinh trong suốt 7 năm vừa qua. Ngày hôm nay, tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một chủ đề cực kỳ hay, đó chính là 5 bí quyết giúp cho bạn giảm cân sau khi sinh cực kỳ đơn giản và hiệu quả. Bản thân tôi đã là một bà mẹ của 3 bé và tôi cũng đã rất là đau khổ với cân nặng và ngoại hình của mình sau khi sinh. Chẳng phải bé nào tôi cũng có thể giảm cân dễ dàng đâu các mẹ, đặc biệt là đối với những bé đầu lòng. Thì tôi xin phép kể một ít về câu chuyện của bản thân tôi. Thì ngày xưa là tôi mang thai bé đầu lòng là tôi tăng đến khoảng 25 kg. Thời đó thì trước khi sinh là tôi có 55 kg thôi. Nhưng mà khi mà vào tuần thứ 39 và chuẩn bị lên bàn xanh á, thì là tôi đã được 80 kg và cái bụng tôi rất là to, và khi tôi đi thì tất cả mọi người hai bên phải di chuyển dạt sang hai bên. Nghĩa là tôi đã tăng cân rất là nhiều trong thời gian mang thai. Và lúc tôi sinh xong thì ngay lập tức tôi bước lên cái cân để trước cửa phòng thì tôi thấy là lúc đó tôi chỉ có tầm 76 kg thôi, nghĩa là mất được 4 kg. Trong đó em bé thì là khoảng 3 kg 2 và 800 gram, còn lại chắc là bánh nhau và nước ối này kia các kiểu. Thì là về nhà tôi cũng không có một cái ý thức gì về cái việc là giảm cân sau khi sinh hết, bởi vì tất cả cái sự tập trung của tôi là làm thế nào để có nhiều sữa cho con bú, làm thế nào để có thể nuôi con khỏe, làm thế nào để con mình có được những điều tốt nhất. Và tôi nghĩ là tôi phải ăn thật là nhiều để có nhiều sữa. Thì khi đó là tôi đã ăn rất là nhiều. Tôi ăn, thực đơn của tôi là cực kỳ kinh khủng. Một người thanh niên khỏe mạnh không thể ăn bằng tôi được, và tôi cố gắng tôi ăn nhiều để có thể có sữa cho con bú. Và sau này thì là tôi mất sau 2 đến 3 tháng sau khi sinh mà cân nặng của tôi vẫn nằm ở mức 75 kg, nghĩa là trong vòng 2-3 tháng đó tôi chỉ giảm thêm được có 1 kg thôi. Và tôi thì trông rất là to, đi đâu thì người ta cũng bảo tôi là trông như đang có bầu ấy. Và thậm chí là rất là nhiều người đến nhà tôi và nhìn hình đám cưới của tôi, và sau đó là nhìn cái vẻ bên ngoài của tôi bây giờ, và họ nhìn rất là ái ngại. Nghĩa là đã có một cái sự thay đổi quá lớn giữa cái lúc mà bạn đang xinh đẹp trong bộ đồ cưới và tới cái đoạn mà bạn đã sinh em bé. Thì bản thân tôi cũng rất là đau buồn, tôi rất là tự ti về việc đó. Và tới gần ngày đi làm trở lại và số cân nặng của tôi vẫn nằm ở số là 72-73 kg. Tôi chẳng nhúc nhích được gì cả. Và khi tôi đi làm trở lại thì mọi người nhìn tôi, mặc dù họ không nói ra, nhưng mà tôi hiểu được là đâu đó mọi người hơi ái ngại cho tôi, bởi vì trước đó thì tôi là một cô nàng rất là thon gọn, xinh xắn và có một cái vóc dáng rất là đẹp. Đó thì là sau khi mà sinh bé thứ nhất xong và đi làm trở lại thì tôi thấy có những cái điều mà mình có thể rút kinh nghiệm được, và tôi áp dụng một cái chế độ giảm cân tầm bắt đầu từ tháng thứ 5 sau khi sinh bé thứ nhất. Sau đó tầm khoảng 3 tháng thì tôi đã đạt được những cái kết quả rất là tuyệt vời, và tôi áp dụng những cái cách thức đó tiếp tục cho lần sinh thứ hai, lần sinh thứ ba. Thì tôi đã hiện giờ là tôi sinh 3 bé và cân nặng của tôi đã trở về lại như là thời con gái, và bụng tôi thì vẫn 6 múi như xưa. Đó là những cái điều vui, và tôi sẽ chia sẻ câu chuyện của tôi ngay bây giờ đến cho các bạn. Như vậy thì 5 cách như thế nào để có thể giảm cân sau sinh một cách an toàn và hiệu quả. Điều đầu tiên cực kỳ quan trọng đó chính là hãy cho bé bú mẹ. Hãy cho bé bú mẹ. Nên nhớ, trực tiếp, hoàn toàn và liên tục trong vòng 6 tháng đầu đời. Tại sao lại nói đến trực tiếp, hoàn toàn và liên tục ạ? Tại vì thứ nhất đó là khi mà mẹ cho bé bú trực tiếp thì là người mẹ sẽ đổ mồ hôi rất là nhiều. Đối với mẹ nào sinh bé thứ hai hoặc bé thứ ba thì có thể trải nghiệm được điều này. Mỗi khi bé bú trực tiếp thì toàn thân mẹ và bé cùng đổ mồ hôi. Thì đó chính là lúc mà cơ thể đang bài tiết cái lượng mỡ bằng cái đường mồ hôi ra khỏi cơ thể của mình. Vì sao? Vì lượng mỡ được hình thành trong 9 tháng 10 ngày mang thai tích tụ ở vùng đùi, vùng bụng, vùng ngực. Đến thời điểm này thì đang được bài tiết ra rất là nhiều. Và cho bé bú mẹ thì là một cái cách cực kỳ hiệu quả để đốt cháy calo. Bản thân bạn chẳng cần làm gì hết, trong vòng 1 tuần đầu thì đã có thể giảm từ 300 đến 350 gram chỉ bằng một phương pháp là cho bé bú mẹ. Một người trưởng thành như chúng ta có thể tiêu thụ 1.500 đến 2.200 calo một ngày, thì chỉ bằng việc bú mẹ thôi là bạn đã tiêu thụ từ 600 đến 800 calo, nghĩa là rất là nhiều kilocalo ở đây đã được chia sẻ, đã được giảm bớt đi. Như vậy thì bé bú mẹ sẽ là một cái phương án cực kỳ tuyệt vời giúp cho
người mẹ giảm cân. Ở đây thì bạn đừng có lầm tưởng là bé bú mẹ có nghĩa là mẹ phải ăn thật là nhiều vào để có sữa cho con bú. Xin thưa là không phải như vậy. Mẹ cứ ăn uống bình thường thôi, cứ cho bé bú mẹ trực tiếp, hoàn toàn và liên tục. Tôi nhấn mạnh lại là trực tiếp, hoàn toàn và liên tục nhé các mẹ, đừng bỏ quên 3 yếu tố này. Nếu như các mẹ ở cho bé bú mẹ chỉ là xen kẽ, thích thì cho bú, hoặc là bằng một cái cách là vắt sữa ra cho bú, hoặc là bú mẹ xen kẽ với sữa công thức, thì là cái hiệu quả nó sẽ ít hơn. Bởi vì chỉ bằng cách cho bú liên tục tất cả các cữ sữa của con và cho bú trực tiếp thì cơ thể người mẹ sẽ đưa vào một cái tình trạng là có thể tiêu thụ năng lượng một cách cao nhất. Hãy nhớ nhé, cho bé bú mẹ nhưng mà trực tiếp, hoàn toàn và liên tục trong vòng 6 tháng đầu đời của bé. Cái điều thứ hai mà tôi áp dụng đó là tôi đã uống rất là nhiều nước. Uống nhiều nước vào thì là nó sẽ giúp cho chúng ta có một cái cảm giác no và chúng ta không có bị thèm ăn. Thì tôi rất là đa dạng cái nguồn nước của tôi. Tôi ngoài uống nước lọc, nước trắng ra thì tôi uống thêm tất cả các thể loại nước ép. Nước ép cần tây, nước ép cà chua, nước ép thơm, nước ép rau. Tôi mua một cái máy ép chậm về và tôi bắt đầu tôi ép tất cả các thể loại đó ra thành nước tôi uống. Thì khi uống nước vào thì nó sẽ làm cho bạn cảm thấy no, nó sẽ giúp cho các bạn bài tiết và đào thải nhanh hơn. Thì đó là cái cách mà giúp cho mình giảm cân sau khi sinh. Cái điều thứ ba mà tôi áp dụng đó chính là tập thể dục đều đặn. Tập thể dục đều đặn thì có nghĩa là không phải là bạn vừa mới sinh xong mà bạn mới chạy ra đường chạy bộ, không phải như thế. Nhưng mà tôi luôn luôn tranh thủ vận động tất cả các khoảng thời gian rảnh trong ngày. Tôi vận động, tôi đứng lên, tôi đi lại, tôi làm công việc nhà, tôi chơi với bé. Đầu ngày thì tôi đưa bé đi phơi nắng, tôi đẩy bé đi vòng vòng công viên, tôi hít thở không khí trong lành. Tầm khoảng 2 tháng sau khi sinh là tôi đã tập yoga lại rồi các mẹ. Tôi đã tập yoga lại, mặc dù là sinh mổ, tôi lắng nghe cơ thể của mình, tôi bắt đầu có những bài tập về cơ bụng của mình. Tôi bắt đầu có những bài tập để tăng cơ và giảm mỡ. Thì đó là hãy lắng nghe cơ thể của mình và có những bài tập thể dục đều đặn trở lại. Điều thứ tư đó chính là lưu ý tới chế độ dinh dưỡng của mình, phải ăn thật là nhiều rau xanh, trái cây. Ở đây thì các mẹ thường là ăn nhiều đồ ngọt, đồ béo và đồ chiên xào, bởi vì cái cảm giác đó nó làm cho mình rất là ngon miệng. Nhưng mà đó chính là thủ phạm gây ra cái việc mà rất là khó giảm cân sau sinh. Nên hãy nhớ là ăn nhiều rau xanh, trái cây và chia nhỏ những bữa ăn của mình ra. Mình không nên ăn quá to, vì mình ăn quá to thì cái cơ bụng của mình nó đang trong quá trình co cụm lại thì nó lại to và nó rất là khó để nó co cụm. Nên giữ vững cái nguồn năng lượng của cơ thể bằng cách là chia nhỏ nhiều bữa ăn trong ngày. Và điều thứ năm, điều sau cùng, nó hãy là ngủ đủ giấc, đặc biệt là hãy ngủ trưa. Và đừng để mình bị rơi vào trạng thái stress. Bởi vì khi mà bạn không ngủ đủ giấc, bạn stress thì người bạn rất là mệt mỏi, lúc nào cũng cảm thấy rất là uể oải, chán nản và mệt mỏi và thiếu năng lượng. Thì chúng ta thường làm gì để có thêm năng lượng vào thời điểm này chúng ta thường order trà sữa để uống, đúng không? Chúng ta phải ăn những cái đồ ngọt vào để chúng ta tăng cái lượng năng lượng của chúng ta lên. Nhưng mà như vậy thì chúng ta lại bị rơi vào cái hoàn cảnh là khó giảm cân. Như vậy thì làm sao để có đủ năng lượng? Chỉ cần một giấc ngủ trưa từ 20 đến 30 phút mỗi ngày là đã có thể tái tạo lại năng lượng cho cơ thể và có được nguồn sữa dồi dào cho bé. Như vậy thì những cái cách này rất là đơn giản. Và các mẹ hãy lưu ý một điều này nữa, chúng ta mất 9 tháng 10 ngày để mang thai. Đây là điều mà tôi vẫn luôn nói. Chúng ta mất 9 tháng 10 ngày để mang thai, để cơ thể này tích tụ mỡ, thì chúng ta mất cũng phải từ 3 đến 4 tháng để có thể đào thải lượng mỡ này và trở về lại cái form dáng ban đầu. Cho nên các mẹ tuyệt đối đừng nóng vội, đừng áp lực. Nếu chúng ta giảm cân chậm giai đoạn này, hãy áp dụng đúng 5 phương pháp này của tôi: nuôi con sữa mẹ, uống nhiều nước, tập thể dục đều đặn, ăn nhiều rau xanh trái cây và cuối cùng là ngủ đủ giấc. Chỉ cần áp dụng đúng những phương pháp này, kiên trì và hiệu quả, thì là cái cân nặng nó sẽ được trở về trạng thái ban đầu mà các mẹ vẫn cảm thấy vui vẻ, thoải mái cực kỳ. Đó là những chia sẻ của bản thân tôi đúc kết trong quá trình sinh 3 bé và trong quá trình tư vấn cho hàng ngàn, hàng chục ngàn bà mẹ đã mang thai và sinh con. Ngày hôm nay tôi chia sẻ với các bạn rất là đơn giản, phải không ạ? Và tôi còn rất là nhiều điều hay ho, ý nghĩa ở những video tiếp theo. Nếu các bạn thấy đây là những cái thông tin hay và hữu ích và các bạn muốn theo dõi những cái thông tin hay và hữu ích tiếp theo thì hãy subscribe kênh của tôi nhé. Rất là vui được chia sẻ với bạn những thông tin hữu ích này. Và xin chào tất cả các bạn. Hẹn gặp lại. Trần Thảo Vi xin chào.